Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay rất may mắn và ý nghĩa được ngồi ở đây trong ngôi nhà số 13 Phan Bội Châu, một ngôi nhà được kết hợp giữa kiến trúc của phương Đông và những kiến trúc sư người Pháp dưới sự thi công của người Việt Nam. Tôi rất may mắn là căn phòng quan trọng nhất của một ngôi nhà theo kiểu thuộc địa. Đây là phòng chính, nơi gia chủ, người quan trọng nhất trong phòng tiếp khách cũng như là đối ngoại. Hôm nay tôi được ở trong căn phòng của nhà văn, nhà giáo cụ Văn Tâm, người không chỉ đặc biệt là một nhà văn khi năm 22 tuổi đã viết một cuốn rất lớn về故sự của nhà văn Tản Đà, một trong những thi hài của Việt Nam. Cụ không chỉ là nhà văn, cụ còn là một người bạn rất là thân tình với những họa sĩ đại kiệt của Việt Nam. Họa sĩ không chỉ vẽ những tác phẩm đẹp mà họa sĩ còn làm những điều có ý nghĩa, nên việc các họa sĩ của chúng ta được chơi và cùng chơi với cụ Văn Tâm cũng như là một cái sự kết nối với một nghệ thuật là nghệ thuật văn bản. Nói cách khác, cụ Văn Tâm chính là một người bạn hay một hòn đá tư tưởng theo cách nói của người châu Âu với các họa sĩ Việt Nam đương thời. Cụ Văn Tâm cũng là nhà giáo, cũng là người thầy của rất nhiều thế hệ trí thức Việt Nam. Cụ đặc biệt là yêu thích và nghiên cứu, đam mê Phật giáo phương Đông. Bên tay phải của tôi là bàn thờ của cụ, và đằng sau lưng tôi không chỉ là những bức tranh rất là quý, có giá trị tài sản lớn, mà còn là những kỷ niệm không chỉ của cụ, còn là của gia đình, những người được may mắn sống cạnh cụ. Mỗi bức tranh ở đây đều có những câu chuyện riêng, có những số phận riêng và những chi tiết ở đằng sau đầy thú vị và độc đáo. Chúng tôi là thế hệ đi sau, tiếp nối, bởi vì nếu mà chúng ta không gìn giữ tác phẩm nghệ thuật này thì sự hủy hoại của vật lý cùng với thời gian sẽ làm nó phai nhạt và không còn nữa. Bên cạnh đó, cái điều cay đắng hơn là sự quên lãng của những con người đang còn sống và phát triển ở trên thế giới này. Cũng nhắc lại với mọi người là đây là một bộ sưu tầm toàn vẹn nhất ở trên toàn lãnh thổ Việt Nam. Chúng ta đều nhắc tới lịch sử nghệ thuật Việt Nam thì có 5 lãnh thổ không bao giờ tách rời: nghệ thuật cổ, nghệ thuật Đông Dương, nghệ thuật thời chiến, nghệ thuật hiện đại đổi mới và nghệ thuật đương đại. Mà cái bộ phận hấp dẫn nhất là bộ phận nghệ thuật Đông Dương thì nhà sưu tầm lớn nhất là ông Đức Minh cũng không giữ được toàn vẹn ở trên 5 giải 7. Một người nhỏ nhoi hơn về vóc dáng và về cái sự xuất hiện và sự chú ý, thì bộ sưu tập toàn vẹn của các họa sĩ Việt Nam lại đang ở đây. Chúng tôi rất may mắn ngày hôm nay được sự ủy thác của dẫn lối của tâm linh cũng như bề trên và sự tin yêu của gia đình, của một người rất là đặc biệt, một người con rất đặc biệt của cụ. Chúng tôi là thế hệ đi sau được đại diện để giới thiệu cách toàn vẹn nhất về, không phải là chỉ vì những bức tranh, những quý vật này, mà chúng tôi muốn từng quý vật chúng tôi sẽ tìm kiếm những câu chuyện đằng sau đó và kết nối những con người, để cái câu chuyện vật lý là hiện vật thì sẽ ra đi, nhưng những câu chuyện sẽ còn lại mãi. Và muốn nói rằng là Việt Nam, nghệ thuật Việt Nam là một con hổ bị thương. Nghệ thuật Việt Nam sẽ trở lại, con hổ này sẽ trở lại và nói với Đông Á, rằng là chúng tôi có thể thua các bạn về kinh tế, có thể thua về khoa học công nghệ, nhưng chúng tôi là những con người có tri thức và có những giá trị văn hóa. Chẳng qua là trong lịch sử 40 năm chiến tranh đến bây giờ thì chúng tôi bị che bớt thôi. Nhưng những người trẻ đương đại chúng tôi sẽ đưa ra và giới thiệu không chỉ là giá trị tài sản triệu đô hay là những con số nào, chúng tôi sẽ trả lời rằng chúng tôi có một cái bề dày, chúng tôi có những con người gìn giữ nghệ thuật. Và cá nhân tôi là Trần Quốc Hùng, là một người cũng học vẽ, cũng cầm bút, cũng băn khoăn về cuộc sống và các giá trị, thì đây là một cái sự trả lời cho các bạn đồng nghiệp, những người cũng đang cầm bút,
những quý ngài đang có điều kiện sưu tầm nghệ thuật, chúng ta hãy làm một điều là nâng cao giá trị Việt. Và thế hệ trẻ, chúng tôi sẵn sàng cùng với các bạn trẻ sẽ gìn giữ các tác phẩm này, không chỉ vật lý, chúng tôi sẽ gìn giữ từng câu chuyện, từng thước băng, từng nhân chứng để làm sao đó có thể truyền lại cho mọi người một hình ảnh toàn vẹn nhất có thể về cái gọi là nghệ thuật Việt Nam và giá trị Việt. Xin cảm ơn.